nhưng dân miền Tây thử lưới điện bắt cá, ai chế được trước thì ăn cá lớn. Cuộc chiến giờ không còn là người đánh nhau, mà là robot đánh nhau, UAV tự ra quyết định, không cần người điều khiển. Mỹ đang tính thử nghiệm lực lượng người máy vào năm 2027, như kiểu ghe máy chạy bằng AI. Nhưng chuyên gia Tolos nói rõ, muốn giữ đất, giữ chợ, giữ lúa, phải có người, robot không thể giữ được cái chòi giữ đồng. Trong khi chiến trường miền Đông Ukraine vẫn đổ lửa, thì ở bàn cờ tài chính quốc tế, những cú đánh không tiếng súng đang khiến nhiều nhà quản lý vĩ mô phải gom rơm trước bão. Bộ Quốc phòng Nga vừa công bố một đợt tấn công bằng UAV và tên lửa Iskander-B khiến 20 xe tải và 100 UAV Ukraine bốc hơi như cá gặp lưới điện. Phóng gồm cả kỹ thuật viên và lái xe đã về với ông bà trong trận đánh được ví như trâu già lật chuồng, bất ngờ, dữ dội và không khoan nhượng. Tên lửa Iskander-B, thứ vũ khí mà Nga xem như cá mập sông Volga, liên tục được phóng vào các trận địa phòng không, sở chỉ huy và thao trường Ukraine. Theo giới chuyên gia phương Tây, tổ hợp phòng không Bà Triết là chiếc lưới cuối cùng mà Ukraine còn để đỡ đòn. Nhưng này đã đắt tươm vì Nga liên tục cải tiến đầu đạn, khiến Bà Triết như chiếc xuồng một giữa dòng lũ. Một lữ đoàn Iskander-B gồm 51 xe, có thể phóng 48 quả tên lửa cùng lúc như một đàn cá dữ lao vào bầy tôm yếu ớt. Nhưng Ukraine không chỉ ngồi chờ bị đánh. Họ đang đắp đập ngăn lũ bằng cách phá hủy các xe phóng, buộc Nga phải tiêu tốn nguồn lực để bảo vệ, cơ động và gia cố kho bãi. Mỗi lần phá được một xe Iskander, Ukraine như bắt được cá lóc đầu đàn, vừa nâng tinh thần, vừa làm Nga rụng vẫy. Trong khi tên lửa bay vèo vèo trên đầu, thì dưới mặt nước, Ukraine lại giăng lưới bắt tôm bằng cách nhận 4,7 tỷ USD từ EU, số tiền được trích từ tài sản Nga bị phong tỏa. Tổng cộng, EU đã chuyển 16,4 tỷ USD cho Ukraine, cam kết gánh phát 21,2 tỷ USD trong gói vay 50 tỷ USD mà G7 hứa. Từ năm ngoái, các khoản vay Euro đã mang về 28 tỷ USD cho Kiev, như thể mưa tiền rơi xuống ruộng khô. Bộ trưởng Tài chính Ukraine khoe rằng EU là nhà cung cấp ngân sách trực tiếp lớn nhất với 73,3 tỷ USD kể từ tháng 2 năm 2022. Nhưng đằng sau những con số đẹp như tranh vẽ là cuộc tranh cãi như cá lóc cắn nhau trong chậu giữa các nước châu Âu về việc có nên tịch thu toàn bộ tài sản Nga hay không. Bỉ và EU thì lo rủi ro pháp lý, còn các nhà lãnh đạo thì muốn đánh cá tận diệt để nuôi Ukraine. Điện Kremlin, nơi phát ngôn của Nga, cảnh báo rằng bất kỳ ai ăn cắp tài sản Nga sẽ bị truy tố. Ông Dmitry Peskov ví việc tịch thu tài sản Nga là ăn trộm giữ chợ, và cảnh báo rằng hành động này sẽ làm lung lay niềm tin vào hệ thống ngân hàng, đồng tiền chung euro và quyền sở hữu tài sản. Theo ông, cú boomerang này sẽ quay lại cắn chính những quốc gia đang giữ tài sản, như kiểu thả rắn ra đồng rồi bị cắn ngược.